Giá thép nó tăng lên đến 40 đến 50%. Lúc mà thi công thì đúng vào cái thời kỳ Covid, cam kết bằng mọi giá đáp ứng toàn bộ được các cái yêu cầu đấy đối với chủ đầu tư. Nhà máy Doco là một nhà máy mà bạn hàng của Denko rất lâu rồi. Sản phẩm của họ là sản phẩm uy tín trên toàn thế giới. Dựa trên các cái đặc thù về ngành nghề sản xuất của nhà máy thì chúng tôi đã nghiên cứu và đề xuất các cái giải pháp về thiết kế, giải pháp về thi công và các giải pháp về sử dụng vật liệu, thiết bị để phù hợp với lại yêu cầu của nhà máy và yêu cầu của Doco. Xung quanh nhà xưởng đều được xây bằng tường gạch. Đối với một cái bức tường gạch, diện tích tường gạch lớn như thế, đối với thời tiết miền Bắc Việt Nam nồm và ẩm nhiều, có sự chênh lệch nhiệt độ và thời tiết thì sẽ xuất hiện các cái vết rạn nứt rất nhiều, cho nên để đảm bảo được tính thẩm mỹ và có thể che được các cái vết nứt để đảm bảo được bức tường luôn sạch và đẹp. Sơn bằng sơn co giãn. Sơn co giãn này thì có thể che được các cái vết rạn nứt để đảm bảo phần chống thấm. Thì là toàn bộ cái tường chắn mái ở trên cao này là sẽ sử dụng là toàn bộ bằng bê tông cốt thép. Thi công cái tường chắn mái cần phải huy động khối lượng giáo, chống, nhân công cũng như là cốp pha để thi công khá là phức tạp, nhất là trong điều kiện thi công ở trên cao. Trong tường xây thì để đảm bảo được chống thấm và thoát nước tốt, bên trong tường thì chúng tôi sẽ sử dụng là một lớp phủ từ trên đỉnh tường xuống tận mang nước. Với giải pháp đấy chúng tôi có thể là đẩy nhanh được tiến độ thi công. Trong cái quá trình mà xây dựng công trình ấy thì chủ tư cũng đã lựa chọn những chủng loại vật liệu kính để làm cho khu văn phòng là loại kính đặc biệt là kính low air, cũng như là kính tiết kiệm năng lượng. Tất cả cửa kính cường lực ở đây đều được làm bằng khung inox. Ở đây rất là nhiều các cái phần về mặt nạ, cái điều khiển của điều hòa và công tắc đều được lắp rất là đều, thẳng và được căn chỉnh rất đẹp. Theo yêu cầu của Doco thì Doco người ta sử dụng cái trần tiêu âm, trần bằng sợi khoáng cũng rất là đẹp. Âm thanh, chất lượng âm thanh ví dụ giữa người nói, người nghe và các người họp với nhau được tốt, đảm bảo chất lượng. Như các bạn thấy là chúng ta đứng ở trong phòng này nói thì không hề nghe có tiếng vọng. Toàn bộ cửa của bên Doco thì người ta sử dụng toàn bộ bằng cửa nhựa. Đối với lại cửa này thì trọng lượng nó nhẹ và rất là sạch, dễ lau chùi, đẹp. Ở đây có một chi tiết thể hiện sự tỉ mỉ và cầu toàn của Denko, đấy là các cái thiết bị bóng đèn điện, camera và thiết bị báo cháy được lắp rất là đều, thẳng với nhau thành một đường thẳng. Đây là khu vực nhà nghỉ ca cho chuyên gia nước ngoài. Đây bao gồm một số cái phòng ở cho chuyên gia. Còn đây là khu vực nhà ăn, nhà căng tin. Đây được trang bị rất là đầy đủ với các cái thiết bị bếp, chậu rửa và tủ bếp. Thiết kế và sử dụng các cái vật liệu tốt như trần, đèn. Đấy, ở đây các cái phần về gạch lát nền cũng là sử dụng các cái chủng loại gạch tương đương với lại khu vực văn phòng làm việc. Đây là một trong các cái phòng thiết kế để làm nơi ở cho chuyên gia nước ngoài. Trang bị bằng sàn gỗ. Ở đây thì toàn bộ cửa sổ hệ nhôm của Hyundai. Đấy, nhà vệ sinh thì được trang bị đầy đủ các thiết bị vệ sinh, tủ gương này, cabin tắm này. Ở đây có một chi tiết mà tôi muốn nói thêm về tính tỉ mỉ của Denko là tất cả các cái thiết bị như ổ cắm đều được thiết kế và được thi công làm sao để nó sẽ nằm giữa mạch gạch hoặc là nằm giữa các cái viên gạch. Đây là hạng mục nhà bảo vệ này, thì nó cũng giống như các cái tương tự như các nhà bảo vệ của các dự án khác thôi. Tuy nhiên thì là ở đây người ta sẽ bố trí đầy đủ các cái phần về chức năng về chức năng để sử dụng. Chẳng hạn như có thêm một cái khu để có thể để cho lái xe hoặc là những cái người ta ra vào nhà máy, người ta có thể ở đây có thể nghỉ ngơi, hoặc là ví dụ như là có cả vệ sinh chung để cho khách vào hoặc là lái xe người ta sử dụng. Đây là nhà xe để ô tô. Trong này thì còn bố trí cả hệ thống chữa cháy tự động bằng sprinkler ở đây. Cái đèn mà sử dụng cái trục bằng mica để chống ẩm và
tránh cái nước mưa nó hắt vào. Người ta còn yêu cầu rất là kỹ về thẩm mỹ, những cái đường nét, những tiểu tiết là đều phải chăm chút. Các viên bó vỉa ở tại những cái đoạn cong này là chúng tôi phải chia rất là đều nhau. Cùng với đấy là các cái mạch để ghép các cái bó vỉa với nhau cũng được làm rất là đều, yêu cầu rất là tỉ mỉ, cẩn thận. Đây là khu vực phòng điều khiển của hệ thống xử lý nước thải. Đây là hai cái máy thổi khí, còn đây là cái bồn chứa hóa chất diệt mật. Đối với hệ thống xử lý nước thải thì Denko thiết kế để nước thải đầu ra là đảm bảo theo cột B, theo quy chuẩn của Việt Nam hiện hành. Đây là khu vực phòng điện. Đối với dự án Dockco thì tiêu chuẩn mà chủ đầu tư đưa ra là cao hơn so với các dự án khác, do là có hai hệ thống điện áp, một điện áp 380V và điện áp áp pha 200V. Chủ trung thế thì là nhà máy Dockco xây dựng thành hai giai đoạn, cho nên là giai đoạn 1 là chúng tôi lắp tủ 2 ngăn. Đây là cái loại tủ là có thể mở rộng được, ghép thêm một ngăn nữa vào để cấp điện cho giai đoạn 2. Đây chính là cái điều hòa mà đối với Dockco thì tính an toàn về điện yêu cầu rất cao, cho nên là trong phòng điện có sử dụng điều hòa. Như các bạn nhìn thấy ở đây là điều hòa công suất rất là lớn để duy trì nhiệt độ, đảm bảo nhiệt độ trong phòng điện. Để kết nối từ trạm biến áp sang tủ hạ thế, chủ đầu tư sẽ yêu cầu là sử dụng thanh busway. Đối với thanh busway, sự phân tán nhiệt sẽ tốt hơn là cáp, do đó sẽ tính dẫn điện của busway là sẽ tốt hơn. Trên tất cả các cái con ốc của các thiết bị đong cắt khi kết nối ở đây thì chúng tôi đều có dấu màu đỏ ở đây. Cái việc đánh dấu sẽ thuận lợi cho cái việc bảo hành bảo trì, hoặc là khi nhà máy muốn thay thế một cái thiết bị đong cắt, khách hàng yêu cầu cao như Dockco thì chúng tôi sử dụng trạm biến áp ABB của Thụy Sĩ. Việc sử dụng trạm biến áp ABB sẽ đảm bảo an toàn trong quá trình sử dụng. Máy phát điện ở đây thì sẽ được thiết kế để cấp điện dự phòng cho khu vực máy in, là khu vực máy sản xuất quan trọng của nhà máy, cấp điện cho khu vực văn phòng, cấp điện cho chiếu sáng của toàn bộ nhà xưởng. Chúng tôi sử dụng máy phát công suất liên tục là 400 kVA, thương hiệu máy phát của Dosan, xuất xứ là Hàn Quốc. Đối với những cái nhà cung cấp mà cấp máy phát cho chúng tôi thì đều phải kết thúc quá trình lắp đặt và đấu nối thì là đều phải chở tải giả, tải trở xuống đây và test thử tải chạy máy. Đối với tải giả là theo đúng cái quy trình. Điều hòa cây đặt sàn công suất là loại lớn nhất của hãng Daikin. Hệ thống đường ống đồng được kết nối theo hệ thống thang băng cáp của các hệ thống kỹ thuật điện. Lợi thế của việc sử dụng cái điều hòa cây đặt sàn này là nhà máy có thể là dễ dàng di chuyển. Đây là hệ thống bơm cứu hỏa, bao gồm một bơm điện và một bơm diesel, công suất tương ứng với lại bể nước ngầm 700 mét khối. Hệ thống bơm cứu hỏa này thì cấp cho toàn bộ phần hệ thống chữa cháy tự động sprinkler của toàn bộ nhà máy và hệ thống chữa cháy vách tường. Còn đây là hệ thống bơm cấp nước sinh hoạt, bao gồm hai bơm sẽ chảy luân phiên nhau. Ở bể nước ngầm ở đây là 700 mét khối. Đặc điểm ở đây là địa chất lớp đất đào ở khu vực này là cát chảy mà lại rất là sát so với lại đường vỉa hè của hạ tầng của khu công nghiệp. Do vậy cho nên là với chiều sâu lớn như thế thì phương án thi công của Denko là sử dụng ép cừ bằng lát sen để tránh được cái việc là sụt lún cát chảy của địa chất. Ở đây là hệ thống đường ống cứu hỏa, hệ thống chữa cháy tự động. Cái cụm van khá là phức tạp và lớn. Ở trên đường ống thì là chúng tôi đều có dán các cái phần ghi chú cho hệ thống và hướng của đường ống chạy. Hệ thống đường ống sprinkler của hệ thống cứu hỏa chạy trên cao. Hệ thống thang băng cáp điện được sắp xếp ở đây.